Triều Hồ, nhà Minh áp đặt ách thống trị lên nước ta. Đại Ngu dưới thời nhà Hồ bị đổi thành quận Giao Chỉ, chính thức trở thành một phần lãnh thổ của nhà Minh. Trong hơn 20 năm bị nhà Minh đô hộ, nước ta đã có hơn 60 cuộc khởi nghĩa lớn nhỏ nổ ra. Nhưng đa số đều thất bại, duy chỉ có cuộc khởi nghĩa Lam Sơn của Lê Lợi giành được thắng lợi. Tuy nhiên, thời gian đầu khởi nghĩa, Lê Lợi gặp rất nhiều khó khăn vì binh lực yếu, thế giặc mạnh, lại thường xuyên bị mai phục. Theo sách Lam Sơn Thực Lục ghi chép, năm Mậu Tuất, tức 1418, khi ấy Lê Lợi 30 tuổi, khởi nghĩa ở Lam Sơn. Ngày 9 tháng Giêng, bị giặc vây bức, bèn lùi về đóng ở Lạc Thủy, đặt quân phục và đợi thời cơ. Đến ngày 13, giặc kéo quân đến đông, Lê Lợi đành tung quân phục ra đánh. Kết quả là chém được hơn 3.000 đầu của quân giặc, đồng thời cũng thu được quân lương, khí giới hơn 1.000 vật phẩm. Tuy nhiên, vào ngày 17, quân ta có người làm phản, dẫn quân giặc vào đánh úp Lê Lợi, bắt được vợ con cùng người thân. Trận này khiến quân ta thiệt hại đáng kể, chỉ thu lại còn hơn 100 người. Nghĩa quân nhiều lần rơi vào thế bị bao vây, tưởng chừng tàn vỡ. 3 lần rút lên núi Chí Linh là 3 lần tuyệt nguồn lương thực, tưởng không thể chống đỡ nổi. Trong Đại Cáo Bình Ngô của Nguyễn Trãi từng tái hiện giai đoạn lịch sử gian khó này bằng những câu thơ: khi Linh Sơn lương hết mấy tuần, khi Khôi huyện quân không một đội. Khi lâm vào cảnh khốn cùng, Lê Lợi bèn với các tướng mà bảo rằng: ai có thể thay mặc áo vàng của trẫm, lĩnh 500 quân, 2 thớt voi, đánh vào thành Tây Đô, thấy giặc ra đối địch thì tự xưng lên: ta là chúa Lam Sơn đây, để cho giặc bắt, cho ta được náu mình, nghi binh, thu họp cả quân sĩ để mưu tính việc về sau. Các tướng đều không dám nhận lời, chỉ có Lê Lai thưa rằng: tôi bằng lòng xin thay mặc áo nhà vua, ngày sau bệ hạ gây nên đế nghiệp, có được thiên hạ, thường đến công tôi, cho con cháu muôn đời được chịu ơn nước. Đó là điều tôi mong mỏi. Nhà vua lạy trời mà khấn rằng: Lê Lai có công thay đổi áo, sau này trẫm cùng con cháu và các tướng tá hay con cháu các công thần, nếu không thương đến công ấy thì xin đền đài hóa ra rừng núi, ấn vàng hóa ra đồng sắt, ươm thần hóa ra đao binh. Nhà vua khấn xong, Lê Lai liền đem quân đến cửa trại giặc khiêu chiến. Giặc cậy quân mạnh sống đánh. Lê Lai cưỡi ngựa phi vào giữa trận giặc nói rằng: ta đây là chúa Lam Sơn. Giặc bèn xúm lại vây bắt lấy, đem về trong thành, xử bằng hình phạt cực tàn khốc. Trong Đại Việt Thông Sử do Lê Quý Đôn biên soạn cũng ghi về sự kiện trên như sau: ngày mùng 2 là ngày Canh Thân, tháng Giêng năm Mậu Tuất 1418, nhằm niên hiệu vĩnh lạc, triều Minh thứ 16, hoàng đế dựng cờ khởi nghĩa ở Lam Sơn, xưng là Bình Định Vương, phong chức đại tướng và chức thừa tướng cho Lê Khang, Lê Luân, Lê Sao, Lê Lễ, Lê Hiệu, Lê Nhữ Chi, Lê Cố, chia nhau đốc xuất đội quân thiết đội ra đối địch với quân Minh. Lúc ấy binh tướng của ta đương thời kỳ ban đầu còn rất ít ỏi, thế mà quân Minh có tới hơn 45.000, voi ngựa có hàng trăm con. Bởi thế hoàng đế không địch nổi, thua trận phải chạy vào Mang Một, nay là Mang Chánh, rồi lần đến Trịnh Cao, giáp giới nước Ai Lao. Nơi đây dân thưa lương ít, trên đường không người đi lại. Đóng ở Mang Cốc trong núi Linh Sơn hơn 10 ngày, phải dùng mật ong trộn với vũ dư lương, thứ phấn hồng trong đá làm bữa ăn, rất là khốn đốn. Hoàng đế bèn hỏi các tướng: có ai dám bắt chước việc Kỷ Tín thời xưa không? Người ở thôn Đặng Tú là Lê Lai khẳng khái vâng mệnh, tự nguyện thay đổi mặc áo bào nhà vua, xưng là vua Lê Lam Sơn, dẫn quân ra đánh nhau với quân Minh. Quân Minh mừng rỡ, liền dồn cả quân vây chặt Lê Lai. Lai chống cự đến kiệt sức thì bị bắt. Quân Minh dẫn Lê Lai về thành Đông Quang giết chết. Chúng bèn lui binh, ta được thoát nạn. Trong nhiều bộ sử nổi tiếng của nước Việt đều ghi chép về sự kiện Lê Lai cứu chúa. Tuy nhiên, trong bộ sử lâu đời nhất của nước Việt là Đại Việt Sử Ký Toàn Thư lại không ghi chép về sự kiện trên.
đồng thời không đề cập đến cái chết của Lê Lai vào năm 1418, mà chỉ đề cập đến một chi tiết vào năm 1427 như sau: giết Từ Mã Lê Lai, tịch thu gia sản, vì Lai cậy có chiến công, nói năng khinh mạn. Vậy Lê Lai chết vào năm nào? Ông có thực sự thay áo cứu Chúa vào năm 1417 và hy sinh hay không? Giả thuyết đầu tiên là Lê Lai trốn thoát trở về và bị Lê Lợi giết vào năm 1427 do nhà nghiên cứu Hồ Đắc Di đăng trong tạp chí Xưa và Nay số 52 vào tháng 7 năm 1998. Theo Hồ Đắc Duy, các sử gia đời sau nhà Lê đều ghi chép về sự kiện Lê Lai liều mình cứu vua, nhưng nhóm sử thần giai đoạn này lại không đề cập đến chuyện này, mà chỉ ghi rằng nhà vua tức Lê Lợi đã ra lệnh giết Từ Mã Lê Lai vào năm 1427. Điều này gợi ý rằng câu chuyện Lê Lai đổi áo giả làm Lê Lợi có thể là sự thật. Nhưng ông đã may mắn trốn thoát và trở lại hàng ngũ kháng chiến, tiếp tục sống đến năm 1427 trước khi bị Lê Lợi ra lệnh xử tử. Để giải thích cho lập luận của mình, Hồ Đắc Duy đưa ra dẫn chứng về các thời đại trước. Sau khi các tướng lĩnh lập công lớn thường bị vua ra lệnh xử giết, ông Duy cho rằng việc Lê Lợi giết Lê Lai ứng với câu thành ngữ điều tận cung táng, ám chỉ việc sau khi chim đã bị săn hết, cung tên không còn cần thiết nữa. Giống như khi thỏ đã không còn, chó săn cũng trở nên vô dụng. Câu nói này thường dùng để chỉ những người bị bỏ rơi hoặc bị đối xử tệ bạc sau khi đã hoàn thành nhiệm vụ hoặc không có giá trị lợi dụng. Đây là hình ảnh ẩn dụ cho việc các công thần thường bị hãm hại hoặc giết bỏ sau khi giúp nhà vua đạt được mục tiêu lớn lao. Điều này diễn ra phổ biến trong các triều đại phong kiến, nơi mà sự trung thành và đóng góp của công thần không bảo đảm an toàn, ngay cả khi quyền lực đã được củng cố. Đại Việt Sử Ký Toàn Thư viết: Thái Tổ từ khi lên ngôi đến nay thi hành chính sự thực rất khả quan, cũng có thể gọi là có mưu kế xa rộng, mở mang cơ nghiệp, song đa nghi hiếu sát là chỗ kém. Sau khi giành lại độc lập, Lê Lợi đã cho xử tử nhiều công thần từng sát cánh cùng mình trong giai đoạn kháng chiến. Ngày 10 tháng Giêng năm Mậu Thuần 1428, ông ra lệnh giết Trần Cào. Năm 1429, ông giết Trần Nguyên Hãn. Năm 1431, Phạm Văn Xảo chịu chung số phận. Lê Lợi bề ngoài đối xử hậu đãi, nhưng trong lòng luôn nghi ngờ. Ông lo sợ rằng sau này họ có thể sẽ nuôi ý đồ riêng. Ông Hồ Đắc Duy khẳng định việc giết chết Lê Lai cũng có ý nghĩa tương tự. Giả thuyết thứ hai, nhân vật Lê Lai trong Đại Việt Sử Ký Toàn Thư và Lê Lai trong Lê Lai Cứu Chúa là hai người khác nhau. Có nhiều sự nhầm lẫn xoay quanh cái chết của Lê Lai trong các tài liệu sử học. Trong khi Đại Việt Sử Ký Toàn Thư chỉ ghi chép về một người tên Lê Lai bị xử tử vào năm 1427 với lý do cậy công lớn, thường phát ngôn ngạo mạn, nhưng không đề cập đến việc Lê Lai cứu Chúa. Các tài liệu khác như Đại Việt Thông Sử, Lam Sơn Thực Lục và Khâm Định Việt Sử Thông Giám Cương Mục lại kể chi tiết về sự kiện Lê Lai cứu Chúa vào năm 1418. Các nhà sử học băn khoăn liệu Lê Lai là một người hay hai người cùng tên. Theo Đại Việt Thông Sử do sử thần Lê Quý Đôn biên soạn, Lê Lai đã cải trang thành vua, khoác lên mình áo bào hoàng đế và xưng là vua Lê tại Lam Sơn, từ đó dẫn quân ra chiến đấu với quân Minh. Khi cuộc chiến diễn ra quyết liệt, Lê Lai bị bắt và sau đó bị giết tại thành Đông Quan. Lam Sơn Thực Lục cũng nhắc lại sự kiện này, khẳng định rằng Lê Lai đã chiến đấu và hy sinh dũng cảm để giải nguy cho Lê Lợi, cho thấy ông có thể đã không sống sót sau sự kiện năm 1418. Gia phả dòng họ Lê Lai tại Dựng Tú, Thanh Hóa đã ghi nhận sự kiện này và xác nhận rằng Lê Lai đã hy sinh vì nước vào năm 1418. Qua đó củng cố niềm tin rằng Lê Lai thực sự đã chết trong trận chiến. Truyền thuyết dân gian địa phương cũng nhấn mạnh vào câu chuyện anh hùng này của Lê Lai, rằng ông đã liều mình cứu Chúa
và hình tượng này đã trở thành biểu tượng về lòng trung thành và hy sinh cao cả. Dựa trên sự khác biệt về ghi chép giữa các tư liệu, nhiều nhà nghiên cứu kết luận rằng có hai người cùng tên Lê Lai trong đội ngũ nghĩa quân Lam Sơn. Người thứ nhất là Lê Lai đã hy sinh năm 1418 để cứu Lê Lợi, người mà các tài liệu như Đại Việt Thông Sử và Lam Sơn Thực Lục đều ghi nhận. Người thứ hai là một viên tư mã tên Lê Lai. Người này bị xử tử vào năm 1427 do có thái độ ngạo mạn và xem nhẹ công lao của người khác, theo Đại Việt Sử Ký Toàn Thư. Lê Quý Đôn trong Đại Việt Thông Sử đã ghi chép đầy đủ cả hai sự kiện này, cho thấy rằng ông có thể đã nhận thức được rằng có hai nhân vật khác nhau mang tên Lê Lai. Phan Huy Lê và Phan Đại Doãn trong cuốn Khởi nghĩa Lam Sơn xuất bản năm 1977 cũng nhận định rằng thực ra không có căn cứ gì để cho rằng Lê Lai đã bị giết năm 1427 thì không thể có Lê Lai hy sinh năm 1419. Vì rất có thể có hai người cùng tên họ hay cùng tên khác họ nhưng được ban quốc tính nên thư tịch cũ chép thành cùng tên họ. Hơn nữa, Lam Sơn Thực Lục Tục Biên bản sao năm 1942 lại chép về việc Lê Lai hy sinh cứu Lê Lợi và cả việc giết Lê Lai năm 1427. Điều ấy chứng tỏ lúc bấy giờ có hai người tên là Lai. Hải Dương và Hồ Khang trong cuốn Lê Lợi và Thanh Hóa trong Khởi nghĩa Lam Sơn khẳng định Lê Lai bị Lê Lợi giết ở đây không phải là Lê Lai đã hy sinh anh dũng để cứu Lê Lợi. Sự nhầm lẫn về hai nhân vật Lê Lai xuất phát từ việc một số thư tịch cổ không ghi chép rõ ràng hoặc bỏ qua chi tiết về một trong hai sự kiện, từ đó gây ra hiểu lầm. Chính vì Đại Việt Sử Ký Toàn Thư chỉ ghi nhận cái chết của viên tư mã Lê Lai năm 1427 mà không đề cập đến sự kiện còn lại, một số người đã suy luận rằng nhân vật Lê Lai bị xử tử và Lê Lai hy sinh là một người. Tuy nhiên, điều này thiếu cơ sở khi không xét đến các nguồn tài liệu khác như Đại Việt Thông Sử và Lam Sơn Thực Lục vốn ghi chép đầy đủ cả hai sự kiện. Vì sao có câu 21 Lê Lai, 22 Lê Lợi? Trong phần liệt truyện của Đại Việt Thông Sử chép, Lê Lợi đã sai người ngầm tìm thi hài Lê Lai đem về Lam Sơn hậu táng. Vào năm 1428, cuộc khởi nghĩa thành công, Lê Lợi lên ngôi vua và lập ra triều đại Hậu Lê, đồng thời phong cho Lê Lai là đệ nhất công thần, tặng là Suy Trung Đồng Đức Hiệp Mưu Bảo Chính Lũng Nhai Công Thần, hàm thiếu úy. Tháng 12 năm Kỷ Dậu, tức 1429, nhà vua Sài Nguyễn Trãi viết hai bản lời thề ước trước và lời thề của vua nhớ công Lê Lai để vào trong hòm vàng và lại phong cho ông hàm thái úy. Vua Lê Lợi còn dặn con cháu cúng dỗ Lê Lai vào ngày hôm trước dỗ mình để Lê Lai được hưởng lễ trước. Ông thường nói, sau này ta mất đi, khi đến lễ dỗ ta thì một ngày trước đó phải cúng tế Lê Lai. Sau Lê Thái Tổ mất vào ngày 22 tháng 8 năm Quý Sửu 1433, các vua nối ngôi nghe theo lời dặn cúng Lê Lai vào ngày hôm trước là ngày 21 tháng 8. Vì vậy, từ đó trong dân gian có câu 21 Lê Lai, 22 Lê Lợi. Điều này thể hiện sự kính trọng và biết ơn của Lê Lợi dành cho người anh hùng đã hy sinh để bảo vệ ông và sự nghiệp kháng chiến